Chiến tranh Nga-Ukraine ngày 13 tháng 3, binh lính Ukraine rút lui hàng loạt. Phóng viên chiến trường Evgeny Litsitsin đăng trên Telegram rằng đến sáng ngày 13 tháng 3, quân đội Nga đã kiểm soát được Sura và chỉ còn cách 100 km nữa là hoàn toàn chiếm lại được khu vực Kursk. Quân đội Nga vẫn đang tiến vào 7 khu vực còn lại, bao gồm Yaushenskan, Goncharova, Rubanchichichan, Gogolet, Olesnya, Guevo và Gonan. Theo hướng Velikono, Nga đã chính thức kiểm soát được Dnepro, tạo điều kiện tiếp cận Vesioli và Fyodorovat. Ở Shevchenkon, phía đông nằm dưới sự kiểm soát của Nga, trong khi Ukraine vẫn giữ một số vị trí ở phía bắc. Ở Udachi, quân đội Nga đang mở rộng quyền kiểm soát của mình. Trên mặt trận Novopavlovsk, Nga đã tiếp cận Kolyava, trong khi từ Zaporizhia, Nga tiến về phía Boganova và Rostoko. Tại khu vực Sibony, Andriva, quân đội Nga đã mở rộng tuyến tấn công thêm 3 km. Tại Derehins, phía Ukraine đã tổ chức phản công bằng xe bọc thép nhưng không thành công. Tại Kupian, Nga đã mở cuộc tấn công vào Malaya Sapkova và Kondasova, kiểm soát 20 vị trí trong 24 giờ qua. Lực lượng Nga chôn vùi để mở cuộc tấn công nguy hiểm vào Sura. Theo hãng thông tấn TASS, lực lượng Nga đã triển khai chiến thuật bất ngờ tại khu vực Sura, Kursk bằng cách di chuyển qua đường ống dẫn khí dài 15 km để tiếp cận tuyến phòng thủ của Ukraine. Chiến dịch này nhằm xâm nhập vào khu vực do Ukraine kiểm soát, tạo yếu tố bất ngờ trong chiến thuật. Trung tướng Apti Alaudino, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Quân sự, Chính trị của lực lượng vũ trang Nga, cho biết đây là một trong những hoạt động hiệu quả nhất trong giai đoạn diễn ra chiến dịch quân sự đặc biệt. Ông nhấn mạnh rằng những người lính đã tận dụng đường ống Urengoy, Pomari, Urovro, vốn được sử dụng để vận chuyển khí đốt đến châu Âu nhưng hiện đã ngừng hoạt động. Lực lượng tham gia chiến dịch bao gồm 800 binh sĩ từ nhiều đơn vị, chẳng hạn như Lữ đoàn tấn công đường không riêng biệt số 11, Trung đoàn 30 thuộc Sư đoàn súng trường cơ giới số 72, đơn vị lực lượng đặc nhiệm Ahmad và Lữ đoàn tấn công cựu chiến binh. Những người lính đã di chuyển qua đường ống trong nhiều ngày trong không gian chật hẹp trước khi bất ngờ xuất hiện trên mặt trận Ukraine. Lãnh đạo Cộng hòa Chechnya, Ramzan Kadyrov, mô tả chiến dịch này là táo bạo và hiệu quả, nhấn mạnh đến sự chuẩn bị kỹ lưỡng và phối hợp chặt chẽ của các lực lượng tham gia. Ông cho biết chiến dịch này mất nhiều tháng để lên kế hoạch và được thực hiện trong nhiều ngày do khoảng cách. Chuyên gia quân sự Yan Garin cho biết chiến thuật này có điểm tương đồng với một chiến dịch trước đó gần Avdiivka, Donetsk, nơi binh lính Nga cũng sử dụng đường hầm để tiến lên. Chủ tịch Hiệp hội cựu chiến binh của đội chống khủng bố Alpha, Sergei Goncharo, gọi chiến dịch này là độc nhất vô nhị vì binh lính phải di chuyển trong điều kiện khắc nghiệt trong 15 km qua đường ống. Ông cho biết đây là một chiến thuật đáng chú ý đang được nhiều lực lượng đặc nhiệm quốc tế nghiên cứu. 10.000 binh lính Ukraine đang gặp nguy hiểm ở Kursk. Theo hãng thông tấn Reuters, quân đội Nga đã chiếm lại khoảng 86% lãnh thổ ở Kursk và đang thắt chặt vòng vây xung quanh lực lượng Ukraine cố thủ trong khu vực. Tổng tham mưu trưởng quân đội Nga Valery Gerasimov đã báo cáo với Tổng thống Vladimir Putin rằng quân đội Nga đã kiểm soát thêm 1.100 km vuông và tiếp tục đẩy lùi quân đội Ukraine một cách có hệ thống. Ông Gerasimov cho biết Nga đã chặn các tuyến hậu cần của Ukraine, gây khó khăn cho việc triển khai lực lượng dự bị và cung cấp đạn dược. Trong 5 ngày qua, quân đội Nga đã kiểm soát thêm 24 khu vực và 259 km vuông lãnh thổ. Một số đơn vị của Nga đã vượt biên giới vào khu vực Sumy của Ukraine để mở rộng vùng an ninh. Tạp chí El Pais của Tây Ban Nha dẫn lời các nguồn tin quân sự cho biết có từ 6.000 đến 10.000 binh lính Ukraine ở Kursk đang gặp nguy hiểm. Người đứng đầu Lữ đoàn phòng thủ lãnh thổ của Ukraine thừa nhận rằng bộ chỉ huy ở Sumy đã mất liên lạc với các đơn vị đồn trú tại Kursk, làm dấy lên lo ngại về nguy cơ bị bao vây. Trong khi đó, Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine Oleksandr Syrskyi khẳng định rằng quân đội Ukraine sẽ giữ vững phòng tuyến ở Kursk miễn là hợp lý và cần thiết. Ông nhấn mạnh rằng các đơn vị có thể di chuyển đến các vị trí thuận lợi hơn nếu cần, sử dụng hỏa lực pháo binh và máy bay không người lái để hỗ trợ hoạt động. Các báo cáo từ quân đội Nga cho thấy họ đang triển khai lực lượng tấn công trên không và lực lượng đặc nhiệm để đột phá phòng tuyến của Ukraine, đẩy lực lượng này ra khỏi Kursk và tiến về Sumy. Các tuyến đường nối Kursk với Sumy gần như bị chặn do các cuộc tấn công của Nga, buộc quân đội Ukraine chỉ có thể di chuyển bằng đường bộ thay vì sử dụng phương tiện cơ giới. Tình hình đối với Kiev đang ngày càng trở nên nghiêm trọng. Về mặt đàm phán hòa bình, cuộc tấn công hiệu quả của Nga đang tước đi đòn bẩy đàm phán của phía bên kia tại đây. Quân đội Ukraine đã liên tục rút lui và hiện chỉ kiểm soát được một vài ngôi làng ở Kursk.